Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Toàn bộ nhân loại bị giam cầm trên một tảng băng. Xung quanh là thế giới chỉ có nước không có đất. Thỉnh thoảng sẽ có rất nhiều băng trôi. Bên trong có thể mở ra vật tư để mở rộng phục kích và sinh tồn. Và con người có thể sử dụng chúng để chống lại biển. Nguy hiểm chưa biết, nhưng ngay khi mọi người cố gắng cứu hộ khỏi tảng băng, bạn đứng đó bất động. Họ đều nghĩ bạn bị bệnh. Bây giờ nếu không nhanh tay mở rộng cuộc phục kích, chắc chắn sẽ bị cá mập cách đó 20 mét đâm và ăn thịt. Bởi vì chỉ có bạn biết, bên trong khối băng mặc dù có thể mở ra các loại vật tư nhưng cũng có thể phát ra virus và quái vật. Bạn đang nghĩ cách để tránh các nguồn cung cấp nguy hiểm. Nhưng ngay lúc này, bạn nghe thấy nhiều âm thanh khẩn cấp trên biển. Vậy thì tôi có gỗ, tôi có bùn, tôi có lon sườn. Bạn cau mày quay đầu tìm âm thanh đó. Hóa ra là những khối băng đang nói chuyện. Bạn ngay lập tức vui mừng. Có vẻ như những viên đá này có thể tự nói với mình. Họ có những vật tư gì? Thế là bạn nhặt lên lưới sao chép và vớt lên vài tảng, trực tiếp vào phục kích. Và những khối băng bị khóa này vẫn còn hào hứng hét lên. Cũng chính lúc này, một giọng nói cũ vang lên. Sao bạn lại đập đầu tôi? Bạn không để ý, chẳng lẽ cái tảng băng dưới chân cũng biết nói chuyện sao? Nhưng tại thời điểm này bạn không thể quan tâm nhiều như vậy. Rất nhanh. Bạn không thể vớt tất cả lên được, chỉ có thể chọn vật tư tốt trước. Đột nhiên một âm thanh thu hút bạn. Tôi có cá, tôi có cá, tôi có váy xể, tôi có váy xể. Trong lòng bạn vui mừng, lẽ nào có phải là biểu đồ tổng hợp vậy và phải lấy được không? Sau đó bạn tìm kiếm, hóa ra là một khối băng lớn, nó lớn gấp 3 đến 4 lần mặt trời. Bên trong có nhiều hơn một con cá. Bạn quyết định ngay lập tức trực tiếp một cái lưới đều khóa qua lấy lên. Chúc mừng bạn đã nhận được 2 viên đá vụn. Bản đồ tổng hợp nhà băng. Bản đồ tổng hợp đã vào danh sách tổng hợp của bạn. Bản đồ tổng hợp không được thêm vào danh sách tổng hợp có sẵn. Mặc dù lúc này bạn thu được rất nhiều, nhưng tại thời điểm này, lời cảnh báo của tảng băng không làm bạn vui lên. Ôi, nặng quá, tôi sắp chìm rồi. Nhìn kỹ đi, băng thực sự chìm xuống một chút. 2 mét đỡ sức lực của tảng băng 2 mét đã không đủ rồi. Thằng nhóc, nhanh lên phá vỡ khối băng để mở rộng. Đừng quên là một cái búa gỗ nhỏ trước. Vì vậy, bạn vội vàng phá vỡ băng. Chúc mừng bạn đã nhận được 20 đồng cá biển nhỏ 3 con, gỗ cỏ và xương sườn đóng hộp mỗi lại một phần. Sau đó, bạn bắt đầu chế tạo tảng băng. Nhưng nhìn vào bản đồ tổng hợp, bạn bắt đầu lo lắng. Đá vụn trong tay chỉ có 20 đồng, chỉ có thể xây dựng 2 đơn vị diện tích tảng băng. Nhưng bạn vẫn tổng hợp ngay lập tức. Trong nháy mắt, một tảng băng 2m12 nó được mở rộng đến 3m12m. Tại sao tiểu tử bạn mới làm 2 cái? Ngươi cho rằng băng vụn đều là từ trên trời rơi xuống. Vậy bạn đừng nhàn rỗi tiếp tục câu cá. Bạn nhé. Có chút không nói nên lời. Bản thân là sinh tồn, vẫn là làm việc cho tảng băng này. Bạn không nghe lời nó. Vừa rồi vớt được nhiều đá như vậy, lúc này bạn đã run rẩy vì lạnh rồi. Vì vậy, bạn đã tạo ra một lò nướng trên băng. Ngay lập tức một luồng ấm áp ập đến. Nhưng bây giờ bạn tò mò một điều. Có ai nghe thấy tiếng băng không? Ngay sau đó bạn mở kênh liên lạc với sự nghi ngờ. Tin tức lập tức liên thành chuỗi làm mới ra. Chốt cóng rồi, ai có gỗ, tôi sẽ đổi đá vụn. Ai thiếu đá vụn? Bận rộn nửa ngày liền tìm được một đám cỏ hỏng. Các bạn có hài lòng không? Tôi làm nửa ngày rồi, thế mà vớt được một bản sao. Ông nhiễm đến gần sẽ bị đầu độc chết. Nhìn thấy ở đây hoàn toàn rõ ràng, không ai có thể nghe thấy tiếng băng ngoài chính mình. Lợi thế là, bây giờ người chơi đang bận rộn thu thập gỗ và thức ăn. Băng vụn căn bản không ai muốn. Vì vậy, bạn đã nhân cơ hội để mua làn sóng để mở rộng tảng băng, buôn bán đá vụn. Tin tức vừa ra, kênh trao đổi bị nổ tung, mọi người điên cuồng đặt giá mua. Nhưng bạn nghĩ đồ ăn không chỉ đáng giá mười mấy viên đá. Quả nhiên, trong vòng chưa đầy 5 giây đã có người sẵn sàng trả 30 đồng. Bạn nghĩ đây là mức giá cao nhất, nhưng khoảnh khắc tiếp theo nhận được một tin nhắn. Anh bạn, tôi sẽ bán, cho tôi 60 miếng đá vụn. Bạn đã bị sốc, bạn lấy đâu ra? Như vậy, bạn đã nghiền nát 2 mét vuông tảng băng. Lần này bạn thấy tốt liền nhận, giao dịch thành công đá vỡ 60 đồng. Ngay sau đó, một tảng băng lớn xuất hiện từ không khí loãng. Một lần nữa mở rộng tảng băng lên 3m14. Bạn làm việc nửa ngày, bụng đã bắt đầu gầm gừ rồi. Vì vậy, bạn muốn kiểm tra tác động của một con cá biển nhỏ, nhưng lại cần một cái lò nướng thịt. Sau đó bạn mở giao diện tổng hợp. Nướng đơn giản chỉ có thể nướng 1 phần thức ăn mỗi lần, nhưng cần 4 phần kim loại và 2 phần dây thép gai để tổng hợp. Nói cách khác còn phải lấy thêm 5 phần kim loại nữa. Lúc này bạn phát hiện lại có một đống đá viên lại gần. Có người, nhanh lên. Vẫn là âm thanh của những tảng băng đó. Nhưng ngay khi bạn muốn trục vớt, tảng băng mạnh mẽ phát ra một tiếng kinh hô không tốt. Có cá mập. Ở đâu? Bạn nghi ngờ nhìn xung quanh mà không thấy. Đột nhiên dưới chân truyền đến một tiếng gầm gừ. Toàn bộ tảng băng bắt đầu rung chuyển dữ dội. Một con cá biển nhỏ suýt bị sốc. Nhìn thấy, bạn vội vàng đặt các vật tư khác được đẩy vào giữa tảng băng. Sau đó là tiếng gầm gừ của cá mập lại lần nữa tấn công. May mà bạn đã mở rộng tảng băng, nếu không rất có thể bị cá mập đâm trực tiếp. Tiếp theo, cá mập đâm thêm vài lần nữa. Bây giờ không còn cơ hội nào, cuối cùng thất vọng bơi đi. Bạn và tảng băng của bạn đã thở phào nhẹ nhõm. Lúc này, những khối băng đó đã đến gần khoảng cách 2-3 mét rồi. Mỗi người tự hỏi mình có vật tư gì. Im đi, ai trong các ngươi có kim loại? Tôi có kim loại, tôi có kim loại. Tôi còn có đất có đất. 7-8 khối băng. Tảng E Bương trả lời. Bạn chỉ đơn giản là đi xuống và vớt tất cả lên. Sau đó sau khi phân hủy thu được 10 miếng đá vụn, biểu đồ tổng hợp nướng thịt nướng lớn 1 phần, kim loại 1 phần, 1 viên đá, 2 phần cỏ, lò nướng thịt nướng lớn tổng hợp 10 phần kim loại cần thiết, dây thép gai 6 phần. Mỗi lần có thể nướng 3 phần thức ăn, hiệu quả sẽ cao hơn. Nướng ngon quá. Xem ra nếu muốn no bụng, chỉ có thể nhanh chóng giao dịch kim loại với người khác. Nhưng lúc này, bạn tìm thấy ai đó trên kênh giao dịch muốn thay găng tay, phải lấy được nó. Nếu không thì luôn làm việc tay không, ngón tay sẽ sớm đông lạnh. Tôi đổi một con cá biển nhỏ lấy 2 chiếc găng tay của bạn. Một cái không đủ ăn.
Vậy xin lỗi, tôi không muốn nữa. Bạn biết rõ hoàn cảnh của mọi người lúc này. Bây giờ có ai có thể đổi thức ăn lấy thứ gì đó không? Nếu tôi không biết nguồn cung cấp trong băng, cũng không thể có nhiều cái nhỏ như vậy. Đối với người khác thì càng khó hơn. Quả nhiên chưa đầy 1 phút nữa bên kia lại tìm về. Bạn ơi, tôi dùng một đôi găng tay, 3 phần kim loại, đổi 2 con cá biển nhỏ cũng không kim quá loại đáng. Bạn cần. Thủy tinh đến bây giờ vẫn chưa gặp nhau, chắc cũng hiếm hơn. Không tính lỗ. Giao dịch thành công rồi. Nhận được một đôi găng tay dây thông thường, có một chút hiệu ứng đầy đủ. Tiếp theo, bạn lại đổi 5 phần kim loại với một con cá biển nhỏ. Bây giờ đã có đủ kim loại để làm lò nướng thịt nướng lớn. Bạn vội vàng bắt đầu tổng hợp. Sau đó lại dùng kim loại dư thừa, tổng hợp một chậu sắt nhỏ, dùng để đun sôi nước. Ngay sau đó, 3 con cá biển nhỏ bị bạn bỏ lại trên vỉ nướng. Lúc này bạn đang đốt lửa trên tảng băng, nhưng mơ hồ nghe thấy có động tĩnh gì. Nặng quá. Cái gì đang phàn nàn? Âm thanh rất yếu, rõ ràng là không phải do tảng băng phát ra. Chỉ thấy dưới tảng băng có một con rùa đang bơi. Trên lưng nó còn có một cái hộp. Bạn không ngần ngại nhặt siêu lưới lên và khóa lại, vì cái hộp còn to hơn cả khối đá, không thể dễ dàng vớt lên được. Vì vậy, bạn nhanh chóng lùi lại. Đây chỉ là một chiếc kéo siêu lưới lên khỏi mặt nước, nhưng làm bạn không ngờ, chiếc hộp này đã khiến tảng băng xuất hiện một vết nứt. Tảng băng già đau đớn hét lên. Lúc này bạn hơi hoảng sợ. Nói đi, làm thế nào để sửa chữa vết nứt? Đổ nước ngọt lên tảng băng. Nếu không lâu nữa tôi sẽ chìm. Nhưng bạn không có nước ngọt trong một thời gian, đành phải phân hủy phần băng vụn còn lại trước đó, đặt vào chậu sắt nhỏ để tan chảy. Tiếp theo, bạn chờ đợi thời gian, kiểm tra trong hộp. Hộp kho báu sắt đông lạnh, có thể mở ra nhiều vật liệu quý hiếm hơn. Chúc mừng bạn đã nhận được thủy tinh, 2 bản sao của kim loại và đá granite. Giám sát sao băng bố một cái. Nhưng chưa đợi bạn kiểm tra thuộc tính của vũ khí, bỗng nhiên lại nghe thấy tảng băng già phát ra tiếng kêu kinh hãi. Im lặng. Cá mập tới rồi, chỉ thấy một con cá mập có 2 đôi mắt rưỡi ra khỏi mặt biển, sau đó liền mở miệng lớn cắn về phía tảng băng. Một tiếng động lớn, băng ngay lập tức bị ăn một miếng, và nước ngọt dùng để sửa chữa băng cũng bị đổ hết. Nhìn thấy điều này rõ ràng bạn tức giận run lấy cái búa sao băng và quay về phía trán cá mập. Cái gai của cái búa xuyên qua da cá mập ngay lập tức. Đau, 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 mẹ kiếp, bạn không ngờ lại nghe thấy tiếng cá mập kêu đau. Ngay khi bạn đang choáng váng, con cá mập chui xuống biển và trốn thoát. Chết tiệt, để nó thoát đi rồi. Nhưng lúc này bạn phát hiện ra một điều khiến bạn vui mừng. Tảng băng đang hồi phục từng chút một. Xem ra nước ngọt chỉ cần gặp phải tảng băng có thể tự động khôi phục. Sau một thời gian, bụng của bạn bắt đầu gầm gừ. Vì vậy, bạn đã nướng 2 con cá biển nhỏ để tự thưởng cho mình. Lại nghe thấy tiếng tảng băng dưới chân phát ra tiếng cười tục tĩu đen tối. Tảng băng già ngươi cười cái gì? Tảng băng vừa nhìn thấy con cá mập đang gặm tôi, bị một con cá mập lớn khác ăn thịt. Nhưng bạn không vui khi nghe tin này. Con cá mập đó dài ít nhất 4 đến 5 mét. Con cá mập lớn có thể ăn nó bao nhiêu tuổi? Đột nhiên bạn cảm thấy cần thiết phải tiếp tục mở rộng tảng băng. Nhưng băng vỡ trên người đã không còn đủ cho bạn. Nhìn từ xa, tìm thấy một đống đá sắp đến gần. Làn sóng này phải lấy thêm một ít đá vụn đã phân hủy. Ít nhất chúng ta có thể mở rộng băng lên 4 mét 15 mét. Nhưng lúc này bạn phát hiện, băng lần này không giống như trước. Không tốt rồi. Có người không vớt tôi, không vớt tôi. Tình huống này là gì? Trước đây đều là vội vã, cho tôi biết họ có gì. Loại muốn vớt tất cả chúng lên. Nhưng lúc này bạn không có thời gian để nghĩ về nó. Trực tiếp sao chép lời khóa lại, lấy hết đá lên. Sau đó bạn bắt đầu phân hủy từng cái một. Chúc mừng bạn đã nhận được vỏ sò và cá biển nhỏ 1 phần, tôm biển 2 phần, đá vụn 10 phần, không tệ. Vỏ sò là một vật liệu quan trọng, có thể được sử dụng để làm chống sáo khuẩn. Bạn sẽ sử dụng băng vụn vừa phân hủy để mở rộng băng. Nhưng tại thời điểm này, một chuỗi tin nhắn gợi ý bật lên, 6 tiếng nữa sẽ vào đêm tối. Vui lòng chuẩn bị đồ đạc cần thiết cho đêm càng sớm càng tốt. Nếu không có biện pháp bảo vệ, ngày hôm sau nó sẽ biến thành người băng. Cùng lúc thông báo xuất hiện, giao diện kênh trao đổi của bạn cũng tự động bật lên. Có cách nào vượt qua được đêm nay không? Bạn có thể tổng hợp 4 bức tường băng để chắn gió trước, thêm một vài miếng đệm cỏ để vào bên trong. Không còn cách nào khác, dùng bông làm chăn bông. Nhưng tôi chỉ tìm thấy 1 phần bông. Hơn nữa một cái mền cần 10 phần bông. Đây chưa tính là vải, có vẻ như không có cách nào tốt hơn. May mà mình có lều tuyết, đất tổng hợp, không cần phải xây một bức tường băng bị rò rỉ gió trên đỉnh đầu. Về phần chăn ga gối đệm, chỉ có thể dùng thảm cỏ như những Sau đó bạn mở giao diện sản xuất, xem tài liệu cần thiết. Cần 100 phút để xây dựng lều băng. Nước ngọt 4 phần, đệm cỏ cần dây có 2 phần, cỏ 6 phần, nhưng phải dùng mấy cái cùng nhau để có hiệu quả giữ ấm. Bây giờ bạn quên đi. Xây dựng các vật liệu trên cần ít nhất 60 viên đá. Hơn nữa, tính theo mỗi lần vớt 10 viên đá, ít nhất 6 lần trước khi trời tối. Nhưng bây giờ bạn không biết mấy đợt nữa sẽ tới. Bạn nhìn những con chim biển trên bầu trời, lại nhìn con tôm nhỏ gần tảng băng. Bạn đã nghĩ ra một cách tốt ngay lập tức. Thế là nhặt lên lưới sao chép và lấy một túi, sau đó bắt vào tảng băng. Rồi bạn nhìn những con chim biển trên bầu trời, rất nhiều tôm nhỏ, ngắm chuẩn rồi lao xuống. Chắc chắn rồi, bạn thấy mình cũng có thể nghe thấy tiếng chim biển nói chuyện. Vậy tiếp theo xác minh thêm một việc nữa là dễ làm. Chim nhỏ, tôi sẽ cho bạn tôm để bạn ăn. Cho tôi biết phía trước có tảng băng nào nổi không? Sao rồi? Ôi chúa ơi, bạn có thể hiểu tôi. Tiếc. Nó vậy mà nói, điều đó có nghĩa là bạn có thể giao tiếp bình thường. Sau đó bạn liền lấy mấy con tôm nhỏ, cho tôi biết những gì bạn thấy. Tất cả đều là của bạn. Nếm một cái trước, nếm một cái trước. Thôi nào, bạn nói với tôi một điều, tôi sẽ cho bạn một cái quá ít. 3 con, dù sao tôm nhỏ cũng không lớn, cho thêm vài cái cũng không sao. Nghe vậy, chim biển suy nghĩ, băng đá tôi tạm thời không nhìn thấy, nhưng có một tảng băng đang tiến về phía bạn.
trên đó có 2 người, thật đáng sợ. Bạn đột nhiên có linh cảm không rõ, đối phương không phải là cướp biển liên minh sao? Không được, phải lấy được thông tin của đối phương. Biết mình biết kẻ thù mới có thể trăm trận trăm thắng. Tiểu Hải Điểu, cậu tiếp tục giúp tôi trinh sát xem trên tảng đá của đối phương có vũ khí không và họ cách tôi bao xa. Lần này tôi sẽ cho bạn 50 con tôm nhỏ. Nghe nói có rất nhiều chim biển nhỏ trực tiếp bất động. Hình như đang nghĩ cái gì đó, khoảng nửa phút nữa thôi. Thỏa thuận, nói xong bay lên bầu trời để điều tra tình hình cho bạn. Thấy rồi, thật kinh khủng, thật kinh khủng. Bạn thấy gì mà sợ thế này? Trên tảng băng đó, có một đống đá vụn và một tá cỏ. Ngoài ra còn có một số thứ lộn xộn, hàng hóa còn nhiều hơn bạn. Vậy đối phương có vũ khí không? Có 2 cái thương dài và bây giờ đang hướng về phía bạn. Chúng cách đây bao xa? Khoảng nửa tiếng nữa là tới đây. Bạn ngạc nhiên khi nghe điều này. Bây giờ trong tay có một cái búa sao băng. Đến lúc đó phải đánh thật. Tôi e rằng không phải là đối thủ của hải tặc. Bạn xem bạn có thể sử dụng thêm nhanh chóng tổng hợp một trang phục phòng thủ. Nhưng lúc này, Tiểu Hải Điểu lại nói một câu làm cho bạn hưng phấn. Tôi còn một tin nữa không nói cho bạn biết. Giữa bạn và người kia có một lượng lớn tảng băng đang trôi đến bên này. Một trong số đó không giống với khối băng thông thường, phát ra ánh sáng 7 màu. Nhưng anh chàng đẹp trai từng chơi game đều biết bất kỳ thiết bị nào có thêm hiệu ứng đặc biệt chắc chắn là tốt nhất. Vì vậy, bạn đoán chắc chắn có thể mở ra vật liệu hiếm. Làm sao cướp biển có thể đến bên bạn một cách tình cờ? Chắc là họ cũng thích đá viên 7 màu. Quả nhiên không lát nữa đã có một làn sóng băng lớn, là loại rất hợp với bạn. Nghe xong đã biết có vật tư gì, phía sau cũng thực sự có một khối băng với ánh sáng 7 màu. Thấy vậy, bạn nhặt lưới sao trực tiếp vớt những viên đá nhỏ lên trước. Ngay sau đó, chỉ cần nhắm vào khối băng lớn đầy màu sắc đó. Quả nhiên không giống với đá viên thông thường. Mặc dù kích thước giống nhau, nhưng nó nặng hơn rất nhiều. Cuối cùng phải mất rất nhiều công sức mới kéo lên chỉ được. Vì nó chậm trễ quá nhiều thời gian. Lần này chỉ vớt được 6 viên đá nhỏ. Nếu đá viên 7 màu có thể mở ra một cái gì đó đặc biệt, nhưng khiến bạn không ngờ. Khi phân hủy lại gợi ý không thể phân hủy trực tiếp. Ý bạn là sao? Bạn cần một công cụ đặc biệt. Vì vậy, bạn đã kiểm tra phần giới thiệu của đá viên khối băng lớn nhất trong đại dương. Chỉ sử dụng tinh thể băng ma thuật, búa mới có thể phân hủy nó. Sau khi phân hủy 100% nhận được một kiện cao cấp. Sản phẩm và sản phẩm này là duy nhất. Vãi, cũng có thể nói mở ra là bảo bối. Trên đời này là một món duy nhất. Và bây giờ bạn không có vật liệu tổng hợp búa pha lê băng ma thuật. Nhưng bạn vẫn không cam lòng, vẫn tự hỏi bên trong có gì. Sau đó, bạn nhìn qua băng, chỉ thấy trong ánh sáng mơ hồ có một thứ màu trắng. Nhưng chỉ là không nhìn rõ cụ thể là cái gì. Đột nhiên bạn phát hiện một tảng băng trôi xuất hiện trên mặt biển. Trên đó còn có 2 người. Cái này rõ ràng là nhằm vào bạn. Nếu hai bên thật sự gặp nhau, 80% sẽ phải đối mặt với một trận chiến. Nhưng bạn nghĩ xác suất này rất nhỏ, bởi vì cả hai bên đều không có vũ khí tầm xa. Miễn là tảng băng không phải là đánh vào bề mặt, về cơ bản không ai làm được gì nhau. Nhưng vì đối phương càng ngày càng gần, bạn mới hiểu chuyện không đơn giản như vậy. Họ không đến đây để làm tảng băng, mà là dùng phương pháp gỗ. Trên đó là 2 người béo và gầy. Đây là một trong số họ đang chỉ vào bạn. Bên kia nghe đây, giao tất cả các vật tư trước đó. Chúng tôi là hải tặc, dám đánh vào ý tưởng vật tư của tôi, hậu quả bình thường đánh nhau một tấc dài một tấc mạnh. Nếu chiếc búa sao băng của bạn quay lại, dài hơn thương dài của chúng hơn 10 tấc. Vì vậy, bạn không sợ 2 người đối diện. Nhưng ngay khi bạn đang vội, một con cá mập lao ra khỏi mặt biển và lật cỗ. 2 người trực tiếp rơi xuống nước, chỉ còn 5 giây nữa. Con cá mập lại lao ra và nuốt chửng chúng. Sau đó bơi ra xa, bạn nhìn con cá mập biến mất. Quá lớn. Xem ra tảng băng còn phải làm lớn hơn nữa. Ngay lúc này, bạn thấy một tảng băng từ xa đang tiến về phía bạn. Nhưng trên đó không có ai, thay vào đó, có một đống vật tư. Bạn chắc đây là tảng băng của tên cướp biển. Nếu 2 tảng băng có thể hợp nhất thành một, điều đó không thể tốt hơn được nữa. Nhưng bạn tính toán đối phương. Tảng băng cho dù bay tới cũng sẽ không gần lắm. Chỉ có thể mượn gỗ vừa rồi nhảy lên. Sau đó dùng dây thừng để cố định 2 miếng băng lại với nhau. Vì vậy, bạn lấy cỏ và trước tiên tổng hợp 2 sợi dây lại cỏ dùng dài. Kim loại tổng hợp 4 cái đinh sắt. Ngay sau đó, rồi đóng đinh 2 trong số chúng vào rìa của tảng băng cũ. Ôi, im lặng, người muốn giết lão phu sao? Chịu đựng một chút. Sau này tôi sẽ sửa chữa cho bạn. Bạn không để ý đến tảng băng cũ. Lúc này tảng băng của đối phương đã đến khoảng cách tốt nhất. Bạn trực tiếp từ thuyền bè nhảy lên bề mặt tảng băng, đóng đinh 2 cái đinh còn lại xuống. Thật bất ngờ, tảng băng này không có động tính, xem ra không phải mọi thứ đều biết nói chuyện. Ngay sau đó, bạn đã buộc 2 tảng băng lại với nhau bằng dây thừng. Nhưng bây giờ bạn mới thấy, vật tư trên tảng băng của cướp biển có hơn 20 phần cỏ. Ngoài ra còn có 2 miếng đệm cỏ đã hoàn thành. Đây là tất cả những gì họ dùng để tổng hợp thiết bị sưởi ấm. Nó sẽ có ích vào buổi tối. Còn có đồ tốt của thợ làm tóc bằng gỗ kia sau này cũng có thể dùng được. Nhưng lúc này bạn có một việc quan trọng phải làm. Đó là đặt 2 miếng băng lại với nhau. Nhưng cần nước ngọt làm chất kết dính. Vì vậy, bạn làm tan chảy một số đá vụn trong một chỗ, sau đó ngã xuống băng. Trực tiếp mở rộng thành 6m 18m. Trong khi đó, bạn lại nghe thấy tiếng sóng băng lớn. Và bây giờ họ không bay về phía bạn. Chạy đi! Có người bắt chúng ta. Thấy vậy, bạn nhảy lên gỗ và đuổi theo. Số lượng đá viên này mặc dù chỉ có 20 đồng, nhưng bạn cũng không lấy hết. Bởi vì gỗ này chỉ có khoảng 2 mét vuông, không thể chứa nhiều đá như vậy. Nếu lấy hết lên, vậy thì nguy cơ chìm rất lớn. Cuối cùng, bạn vớt được 7-8 đồng thì trèo gỗ về. Sau khi trở lại tảng băng bạn bắt đầu phân hủy. Chúc mừng bạn đã giành được 6 điểm cỏ gỗ. Trung đoàn và băng dễ cháy mỗi cái một phần hóa ra là băng dễ cháy. Nếu nhớ không nhầm, cái này được gọi là khi rắn có thể cháy.
Sau đó bạn lập tức kiểm tra giới thiệu sản phẩm. Băng dễ cháy có thể được sử dụng làm nhiên liệu hiệu quả đốt cháy cao, cần hộp kín để lưu trữ. Nó cũng có thể dùng làm nguồn năng lượng cho các thiết bị đặc biệt. Bây giờ tôi không có máy niêm phong, thứ này vô dụng với tôi. Nhưng bạn không vội ném nó vào đống lửa đâu, bởi vì bạn biết tiếp theo là băng dễ cháy này. Vâng, khi bạn nhận được tinh thể băng có tác dụng rất lớn. Sau khi phá vỡ tất cả các khối băng, bạn thấy còn lại 5 đám cỏ. Thứ này bây giờ là lửa cứng. Vì vậy, bạn ngay lập tức mở kênh giao dịch bán cỏ. Cần liên hệ, tôi muốn đá pha lê ma thuật. Chưa bao giờ thấy một ông chủ lớn, tôi dùng 2 cái nhỏ giao dịch được không? Kênh giao dịch đã bạo ngay lập tức, nhưng không ai bán đá pha lê ma thuật. Chứng tỏ thế giới này căn bản không có mấy viên, thật khó chịu. Bạn nhìn vào khối băng màu bên cạnh, trái tim nảy mầm. Nếu không có đủ 5 viên băng ma thuật, không thể làm búa pha lê băng. Băng 7 màu đó tự nhiên cũng không thể phân hủy được. Nhưng bạn vẫn không bỏ cuộc, tiếp tục lật tin nhắn riêng tư. Nhưng bạn đã xem liên tiếp không có vật tư cần thiết. Lúc này, một tin nhắn đã thu hút bạn. Tôi có viên đá pha lê ma thuật mà bạn muốn. Tổng cộng tôi muốn đổi 20 của bóng cỏ, nhưng có 2 viên đá pha lê. Bạn muốn quá nhiều cỏ, rẻ hơn đi. Nếu không phải không có những thứ như cỏ, tôi không bán, chỉ 20 phần 10 phần. Bạn gặp đối phương giảm giá 50% là quá đáng rồi. Nếu bây giờ bán cho bạn tất cả 20 miếng vậy cỏ, thì thảm cỏ tổng hợp không đủ. Đến lúc đó tôi chắc chắn sẽ bị chết cóng. Nhưng nếu bạn không cần phép thuật băng, vật liệu quý hiếm trong khối băng 7 màu đó, tôi cũng không thể có được cái này thì sao? Có cách rồi.